Chưa có bao giờ mối quan hệ Đài Loan, Trung Quốc, Mỹ lại rối rắm và có nhiều tình tiết gây cấn như hiện nay sau khi ông Biden công khai chỉ trích Trung Quốc đang có những hành động cưỡng bức đối với Đài Loan. Sau đó, nhà lãnh đạo hòn đảo bà Thái Anh Văn 5 lần 10 lượt lên tiếng tuyên bố Đài Loan độc lập và thực hiện nhiều động thái đáp trả Trung Quốc, thì mới đây lại có một báo cáo cho rằng Đài Loan sẽ có 240.000 người thương vong chỉ trong 7 ngày bị Trung Quốc xâm lược. Thật hư thế nào và cơ quan phòng vệ của hòn đảo phản ứng ra sao trước thông tin này? Ngay lập tức, cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ lên tiếng cảnh báo Trung Quốc sẽ xâm lược Đài Loan vào năm 2024. Từ lúc đó, có hai chuyên gia Mỹ cho rằng quân đội nước này có thể đóng vai trò to lớn trong việc ngăn chặn Trung Quốc tấn công Đài Loan. Như đã tuyên bố, Đài Loan dù trân trọng sự giúp sức của các đồng minh nhưng vẫn phải tự lực cánh sinh để tự cứu lấy mình. Mới đây, Đài Loan thông báo tàu ngầm nội địa đầu tiên của hòn đảo sẽ được đóng vào giữa tháng 11 này, đánh dấu một bước tiến mới trong lĩnh vực quân sự của mình. Cùng lúc, Mỹ cũng bắt đầu tập trận chỉ huy hạt nhân Global Thunder 22. Trung Quốc, Nga thúc đẩy Liên Hiệp Quốc dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với Triều Tiên. Trung Quốc kêu gọi Mỹ nỗ lực hơn nữa để chống lại biến đổi khí hậu. Iran kêu gọi Mỹ thực hiện các biện pháp thiết thực để quay lại bàn đàm phán. Các thông tin đáng chú ý khác, Úc cấp thị thực thường trú mới cho công dân Hồng Kông. Tại hội nghị thượng đỉnh COP26, hơn 100 nước cam kết chấm dứt nạn phá rừng vào năm 2030. Tại Trung Quốc, nở rộ trào lưu đội mũ định hình, đeo khuôn để con có đầu tròn trịa. Phát hiện nhà máy ép rượu niên đại hơn 2.700 năm ở miền Bắc Iraq. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin Thế giới hôm nay. Xin kính chào quý vị, tôi là Quang Huy và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11, các phương tiện truyền thông Đài Loan đã đăng lại một báo cáo đánh giá quân sự được cho là bị rò rỉ vào năm 2005. Trong đó có ước tính rằng khi quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc bắt đầu tấn công Đài Loan, khoảng 240.000 binh sĩ của hòn đảo sẽ bị thương vong trong vòng 7 ngày đầu tiên. Ngay sau đó, thì người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính đã bác bỏ thông tin này và cho rằng đó là một tính toán sai lầm. Vào ngày 1 tháng 11, các phương tiện truyền thông Đài Loan đã đăng lại một báo cáo đánh giá quân sự được cho là bị rò rỉ vào năm 2005. Trong đó kết luận rằng do quy mô dân số của Đài Loan khá nhỏ, những nơi đặt trụ sở của cơ quan chính trị, kinh tế và quân sự quan trọng lại ở rất gần các khu vực đô thị, nên chỉ trong vòng 7 ngày nếu Trung Quốc thực hiện xâm lược thì số người chết có thể sẽ cao hơn từ 3 đến 5 lần. Con số cụ thể được ước tính là 240.000 người. Khi được giới truyền thông yêu cầu bình luận, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính đã phủ nhận báo cáo này và cho rằng đây là một vấn đề lớn. Trong một tham chiếu về số liệu năm 2005, ông Khâu nói, dựa trên ước tính của quân đội vào thời điểm đó, hơn 200.000 binh lính sẽ cần được huy động trong đợt đầu tiên. Ông nói rằng điều này sẽ là cần thiết vì một số đơn vị hiện không được biên chế đầy đủ và phải được tăng cường nếu cuộc tấn công xảy ra. Ông nói thêm một số đơn vị sẽ cần phải điều chỉnh quân số của họ, điều này sẽ dẫn đến việc kích hoạt hơn 200.000 quân. Ông nhấn mạnh rằng điều đó không có nghĩa là đợt tấn công đầu tiên sẽ gây ra nhiều thương vong như vậy. Cuối cùng ông kết luận báo cáo này là không có thật và chắc chắn đây là một sự hiểu lầm. Mới đây, ông Robert O'Brien, cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ làm việc dưới thời ông Trump cho biết rằng Trung Quốc có thể khởi động một chiến dịch quân sự chống lại Đài Loan trước cuộc bầu cử tổng thống vào năm 2024 ở Mỹ. Trong một cuộc phỏng vấn với Nikkei Asia được công bố hôm thứ Ba 2 tháng 11, ông Robert O'Brien, cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ cho biết Trung Quốc có thể khởi động một chiến dịch quân sự chống lại Đài Loan trước cuộc bầu cử tổng thống Mỹ vào năm 2024. Trung Quốc có thể đến khi Thế vận hội Bắc Kinh kết thúc, nhưng có thể hành động sớm hơn nếu lo sợ đảng Cộng hòa giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Mỹ tiếp theo. Ông ca ngợi chính quyền Mỹ hiện tại đã làm một công việc tốt đối với Trung Quốc, đó là việc Tổng thống Joe Biden đã cảnh cáo Bắc Kinh 2 lần về việc xâm lược Đài Loan. Ông nói thêm rằng các đồng minh phương Tây nên rõ ràng trong cảnh báo với Trung Quốc về hậu quả nghiêm trọng của bất kỳ hành động quân sự nào, không chỉ về mặt quân sự mà còn về kinh tế. Cựu quan chức chính quyền ông Trump cảnh báo rằng ông Biden không nên nhượng bộ Trung Quốc để đổi lấy sự đảm bảo về biến đổi khí hậu. Đồng thời, ông nhấn mạnh mối nguy hiểm mà một cuộc tấn công của Trung Quốc nhằm vào Đài Loan sẽ ảnh hưởng đến Nhật Bản. Trước khi ông O'Brien đề cập đến khả năng Trung Quốc tấn công vào năm 2024, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính đã cảnh báo năm 2025 sẽ là năm Trung Quốc đạt được khả năng tiến hành một cuộc xâm lược toàn diện.
Theo một bài báo của hai chuyên gia Mỹ được đăng lên tờ The Hill vào hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11, cảnh sát biển Hoa Kỳ USCG có thể sẽ đóng vai trò to lớn trong việc ngăn chặn Trung Quốc tấn công Đài Loan và thậm chí có thể giúp bảo vệ hòn đảo khỏi một cuộc tấn công như vậy. Theo một bài báo được đăng trên tờ The Hill, lực lượng cảnh sát biển Hoa Kỳ USCG có thể đóng vai trò to lớn trong việc ngăn chặn Trung Quốc tấn công Đài Loan và thậm chí có thể giúp bảo vệ hòn đảo khỏi một cuộc tấn công như vậy. Hai chuyên gia này là ông Adam Stoll, một chuyên gia an ninh và cựu cố vấn Bộ An ninh Nội địa Mỹ, và người thứ hai là ông Bradley Thayer, một giáo sư tại Đại học Texas San Antonio. Theo hai chuyên gia, USCG đã liên tục mở rộng nhiệm vụ và hoạt động của mình trong nhiều năm gần đây, và đây là một phần trong nỗ lực rộng lớn của Mỹ nhằm chống lại sự xâm lược của Trung Quốc, và họ cho rằng ủng hộ việc bảo vệ Đài Loan là bước tiếp theo trong nỗ lực này. Họ liệt kê 3 cách mà lực lượng bảo vệ bờ biển có thể hỗ trợ Đài Loan. Cách đầu tiên là huấn luyện các lực lượng hòn đảo trong các nhiệm vụ phòng vệ. Theo đó, những điều này sẽ ngăn cản các tàu do thám của Trung Quốc thu thập thông tin tình báo cần thiết cho một hạm đội xâm lược và cản trở khả năng Trung Quốc đạt được các yếu tố tấn công bất ngờ trước thời gian dự tính. Cách thứ hai là thông qua các nhiệm vụ theo luật định trong việc thực thi pháp luật để tăng cường năng lực an ninh tổng thể trong khu vực và chống lại các hành vi bất hợp pháp của Trung Quốc, bao gồm đánh cắp nghề cá và phát triển đảo nhân tạo để mở rộng các yêu sách lãnh thổ trong khu vực. Cách cuối cùng là USCG mở rộng hợp tác với Đài Loan thông qua các cuộc tập trận, chẳng hạn như điều hướng hàng hải, tìm kiếm và cứu nạn, chống buôn lậu, trong một số các lĩnh vực khác. Cả hai cho rằng chính quyền ông Biden nên cung cấp cho USCG nguồn lực và sứ mệnh mà lực lượng này xứng đáng có được. Chỉ bằng cách đó, lực lượng này mới có thể tăng cường an ninh cho Đài Loan. Theo hai chuyên gia, căn cứ gần nhất của cảnh sát biển Mỹ với Đài Loan là ở đảo Guam. Và đúng là như vậy, gần đây USCG đã di dời một tàu đến căn cứ của họ ở đảo Guam, nâng tổng số lên 3 chiếc với mục đích rõ ràng là chống lại các động thái gây hấn của Trung Quốc. Vào ngày 1 tháng 11 vừa qua, một quan chức trong quân sự Đài Loan cho biết rằng tàu ngầm nội địa đầu tiên của hòn đảo sẽ được đóng vào giữa tháng 11 này, đánh dấu một cột mốc mới cho dự án tàu ngầm nói riêng và cho ngành quân sự của hòn đảo nói chung. Theo CNA, một quan chức quân sự của Đài Loan mới đây cho biết, tàu ngầm nội địa đầu tiên của hòn đảo sẽ được đóng vào giữa tháng 11 này, dự kiến hoàn thành trong năm 2024 và sau đó sẽ được bàn giao cho lực lượng hải quân để đánh giá khả năng tác chiến. Để tăng cường khả năng phòng thủ phi đối xứng, chính quyền Đài Loan đã bắt đầu xây dựng một hạm đội tàu ngầm nhỏ. Theo ngân sách quốc phòng năm 2022, chính quyền đã phân bổ tổng ngân sách 49,36 tỷ Đài tệ, tương ứng với khoảng 1,7 tỷ đô la cho giai đoạn 2019-2025 để chế tạo một chiếc tàu ngầm nguyên mẫu. Các nhân viên quân sự sẽ được cử đến Mỹ, châu Âu và nhiều nơi khác trong năm tới để kiểm tra tình trạng của các thiết bị tàu ngầm do nước ngoài sản xuất để trang bị cho tàu ngầm Đài Loan. Trong khi đó, các quan chức khác sẽ tham dự hội nghị chuyên đề về công nghệ tàu ngầm ở Mỹ để thảo luận về các vấn đề liên quan đến tàu ngầm, bao gồm hoạt động, an toàn và xây dựng. Vừa qua, Bộ Chỉ huy Chiến lược Mỹ STRATCOM thông báo đã bắt đầu một cuộc tập trận tham mưu chỉ huy thường niên Global Thunder 22, tập trung vào khả năng sẵn sàng chiến đấu của các lực lượng hạt nhân quốc gia. Theo thông cáo của Bộ Chỉ huy Chiến lược Mỹ STRATCOM, cơ quan này bắt đầu cuộc tập trận chỉ huy và quản lý hạt nhân thường niên mang tên Global Thunder 22, tạo cơ hội huấn luyện trong tất cả các lĩnh vực thuộc sứ mệnh của Bộ Chỉ huy, tập trung vào khả năng sẵn sàng chiến đấu của các lực lượng hạt nhân. Cuộc tập trận sẽ đánh giá khả năng của từng đơn vị thuộc STRATCOM trong việc thực hiện ngăn chặn và tiến hành các hoạt động chung trong trường hợp xảy ra hành động gây hấn chống lại Mỹ hoặc các đồng minh. Theo đó, Global Thunder 22 sẽ áp dụng kinh nghiệm từ các hoạt động toàn cầu, phối hợp với các nhóm tác chiến, các bộ phận và cơ quan hữu quan Mỹ để ngăn chặn, phát hiện và nếu cần thiết sẽ đẩy lùi các cuộc tấn công chiến lược chống lại Mỹ và các đồng minh. Cùng ngày, Đài Loan thông báo thời gian đóng tàu ngầm nội địa thì Trung Quốc đã đưa 6 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan cũng đã cử máy bay phát cảnh báo bằng sóng vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát các hoạt động của máy bay Trung Quốc. Sau một số vụ đưa máy bay chiến đấu của Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, nhiều kỷ lục vào tháng trước, đến nay con số đã lên đến hơn 700 lần. Cụ thể, tính đến thứ Hai, Trung Quốc đã đưa tổng cộng 713 máy bay đến khu vực này. Trong lần xâm nhập mới nhất, Trung Quốc đã đưa một máy bay tác chiến chống ngầm Y-8, một máy bay tác chiến điện tử Y-8 và 4 máy bay chiến đấu Chengdu J-10. Máy bay tác chiến chống tàu ngầm bay thẳng về phía nam của hòn đảo chính và góc đông nam của ADIZ. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan. Hầu hết những lần xâm nhập đều diễn ra ở góc Tây Nam. Theo Reuters,
Trung Quốc và Nga đang thúc đẩy Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc nới lỏng các lệnh trừng phạt đối với Triều Tiên bằng xóa bỏ lệnh cấm xuất khẩu tượng, hải sản và hàng dịch may của Bình Nhưỡng và mở rộng quy định này bao gồm việc nâng giới hạn nhập khẩu xăng dầu tinh chế. Trong một dự thảo nghị quyết được điều chỉnh và công bố hôm thứ Hai 1 tháng 11, Trung Quốc và Nga muốn hội đồng gồm 15 thành viên dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đó với mục đích cải thiện sinh kế của người dân thường ở quốc gia châu Á bị cô lập. Triều Tiên đã phải chịu các lệnh trừng phạt của Liên Hiệp Quốc kể từ năm 2006 vì các chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo. Dự thảo nghị quyết cũng bao gồm các biện pháp khác lần đầu tiên được Nga và Trung Quốc đề xuất gần 2 năm trước, bao gồm dỡ bỏ lệnh cấm người Triều Tiên làm việc ở nước ngoài và miễn các dự án hợp tác đường sắt và đường bộ liên triều khỏi lệnh trừng phạt. Các nhà ngoại giao cho biết hôm thứ Hai 1 tháng 11 rằng Trung Quốc và Nga vẫn chưa lên lịch bất kỳ cuộc đàm phán nào về dự thảo nghị quyết mới của họ. Một nghị quyết cần 9 phiếu thuận và không có quyền phủ quyết của Mỹ, Pháp, Anh, Nga hoặc Trung Quốc để thông qua. Các phái bộ ở Liên Hiệp Quốc của Nga và Trung Quốc đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về dự thảo mới, mà các nhà ngoại giao cho biết đã được chuyển đến các thành viên hội đồng vào hôm thứ Sáu 29 tháng 10. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Ba ngày 2 tháng 11 đã kêu gọi Mỹ đưa ra các biện pháp cụ thể hơn để chống lại biến đổi khí hậu trong bối cảnh các nhà lãnh đạo trên khắp thế giới gặp nhau tại Glasgow trong Hội nghị Thượng đỉnh Khí hậu COP26. Trong một cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân nói rằng các nước phát triển nên đi đầu trong các lĩnh vực có thể giúp các nước đang phát triển cải thiện khả năng chống lại biến đổi khí hậu. Chúng tôi mong muốn nhìn thấy Mỹ đề xuất một số biện pháp cụ thể để giảm lượng khí thải carbon. Các nước phát triển nên tuân thủ các nguyên tắc chung và khác biệt về trách nhiệm và đi đầu trong các lĩnh vực như tài trợ, công nghệ, xây dựng và phát triển năng lượng để thực sự giúp đỡ các nước đang phát triển nâng cao khả năng chống biến đổi khí hậu, chứ không nên chỉ yêu cầu Trung Quốc giảm sử dụng than, đồng thời xử phạt các công ty năng lượng mặt trời của Trung Quốc. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình không tham dự cuộc hội đàm ở Glasgow nhưng đã gửi văn bản tới những người tham dự. Các nhà quan sát khí hậu đã bày tỏ lo ngại rằng việc ông Tập vắng mặt tại Glasgow có nghĩa là Trung Quốc không sẵn sàng đưa ra thêm bất kỳ nhượng bộ nào trong vòng đàm phán này. Mối quan hệ ngoại giao đang rạn nứt giữa Trung Quốc và Mỹ, hai quốc gia thải ra khí nhà kính làm nóng lên nhiều nhất, đang nổi lên như một trong những trở ngại lớn nhất trong vòng đàm phán mới nhất về khí hậu. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh mới đây cũng đã cho biết Iran dự kiến rằng trong các cuộc hội đàm sắp tới tại Viên, Áo, nước này sẽ gây áp lực buộc Mỹ phải thực hiện các bước thiết thực để có thể phục hồi kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA hay còn gọi là Thỏa thuận hạt nhân Iran 2015. Gần đây, Iran đã đồng ý bắt đầu các cuộc đàm phán hạt nhân bị đình trệ với các bên còn lại trong kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA nhằm khôi phục thỏa thuận. Đã có thông báo rằng các cuộc đàm phán sẽ nối lại trước cuối tháng 11 tại Viên, Áo. Các cuộc đàm phán ở Viên nhằm mục đích khiến Mỹ nhận trách nhiệm và thực hiện các cam kết của mình một cách hiệu quả. Đó cũng là lý do tại sao Iran đồng ý đàm phán với 5 nước khác về thỏa thuận hạt nhân. Các nước châu Âu liên quan cũng đang làm việc với Mỹ để đảm bảo rằng nước này sẽ trở lại bàn đàm phán với một kế hoạch rõ ràng. JCPOA đã được ký kết vào tháng 7 năm 2015 giữa Iran, Mỹ, Anh, Nga, Pháp, Trung Quốc và Đức. Iran đồng ý lùi các phần của chương trình vũ khí hạt nhân để đổi lấy việc cộng đồng quốc tế dỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế. Chính phủ Mỹ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump đã rút khỏi JCPOA vào tháng 5 năm 2018 và đơn phương áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với Iran. Đáp lại, Iran dần dần ngừng thực hiện các phần cam kết của thỏa thuận từ tháng 5 năm 2019. Tehran đã nhắc lại rằng họ sẽ tiếp nhận lại các cam kết đã giảm của mình, trong trường hợp Washington cũng làm như vậy. Tuy nhiên, Washington không chỉ trừng phạt các công ty hợp tác với Iran mà còn trừng phạt các đồng minh của mình nhằm ngăn cản các mối quan hệ kinh tế và thương mại của Iran. Ông Khatibzadeh chỉ ra rằng Iran sẽ không tổ chức các cuộc đàm phán dưới bất kỳ hình thức nào với Mỹ, chừng nào những thực tế này trong các chính sách của Mỹ vẫn tiếp tục tồn tại. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron mới đây cũng đã cho biết ông đã yêu cầu hoãn việc trừng phạt thương mại với Vương quốc Anh liên quan đến tranh cãi về các quyền đánh bắt cá ở những vùng biển giáp ranh. Điều này sẽ mở đường cho những cuộc đàm phán mới với hy vọng có thể giúp cho hai nước giải quyết vấn đề gai góc trên. Phát biểu bên lề tại Hội nghị Thượng đỉnh về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 ở Glasgow của Scotland, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng không nên áp đặt các lệnh trừng phạt thương mại khi mà đàm phán vẫn đang diễn ra. Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo còn tiết lộ Anh sẽ có những đề xuất mới trong cuộc đàm phán giữa hai bên tại Pháp liên quan đến tranh cãi về quyền đánh bắt cá ở những vùng biển giáp ranh.
Quyết định trên được Tổng thống Macron đưa ra sau khi Ủy ban châu Âu EC có những động thái can thiệp nhằm xoa dịu những căng thẳng đang có chiều hướng leo thang giữa Anh và Pháp. Trong một tuyên bố sau đó, thì người phát ngôn của chính phủ Anh nêu rõ Anh hoan nghênh thông báo từ Pháp về việc không triển khai các biện pháp trừng phạt như đã đề ra trước đó. Mới đây, Bộ trưởng Bộ Di trú Úc ông Alex Hawke cho biết rằng nước này sẽ giới thiệu 2 thị thực thường trú mới cho các công dân Hồng Kông đã và đang sinh sống tại Úc. Khoảng 9.000 công dân Hồng Kông ở Úc có thị thực tạm thời sẽ đủ điều kiện nộp đơn xin thị thực mới vào tháng 3 năm sau. Theo Reuters, mới đây, Bộ trưởng Bộ Di trú Úc ông Alex Hawke cho biết nước này sẽ giới thiệu 2 thị thực thường trú mới cho các công dân Hồng Kông đã và đang sinh sống tại Úc. Năm ngoái, Úc đã chỉ trích việc Bắc Kinh áp đặt luật an ninh quốc gia ở Hồng Kông và thay đổi hệ thống bầu cử của đặc khu này. Canberra nói rằng những động thái đó làm suy yếu các quyền và mức độ tự chủ cao mà Trung Quốc đã đảm bảo cho đến năm 2047. Trong vòng 18 tháng đến tháng 7 năm 2021, khoảng 6.000 công dân Hồng Kông ở Úc đã được cấp thị thực thường trú và 9.250 đơn đã được nộp lên để tiếp tục xem xét. Ông Hawke nói, những thị thực mới này sẽ giúp các sinh viên mới tốt nghiệp và các lao động có tay nghề đang có thị thực tạm trú có cơ hội ở lại phát triển tại Úc nhằm tạo mối quan hệ chặt chẽ hơn với Hồng Kông. Cả người mang hộ chiếu Hồng Kông và quốc tịch Anh ở nước ngoài sẽ đủ điều kiện để được cấp thị thực. Tại phiên khai mạc của Hội nghị Thượng đỉnh về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 ở Glasgow, Scotland, thì các nhà lãnh đạo của hơn 100 quốc gia trên thế giới, bao gồm Brazil, Mỹ và Trung Quốc, đã đưa ra cam kết chấm dứt nạn phá rừng vào năm 2030. Tuyên bố chung được hơn 100 quốc gia đưa ra mới đây về nạn phá rừng được đánh giá là kết quả nổi bật đầu tiên của hội nghị lần thứ 26 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu ở Glasgow, Scotland. Với mục tiêu bảo vệ 85% diện tích rừng thế giới, các lãnh đạo cam kết chấm dứt nạn phá rừng vào năm 2030. Ngoài ra, các chính phủ và doanh nghiệp còn hứa chi 19 tỷ đô la Mỹ cho kế hoạch này. Trong suốt thời gian qua, sự gia tăng giá trị của gỗ cũng như nhu cầu về trồng trọt chăn nuôi đã dẫn đến nạn phá rừng trái phép ngày càng tăng cao. Giới phân tích và lo lắng cam kết trên có thể sẽ thất bại như những lời hứa hẹn trước đó nếu không có tình trạng ràng buộc hay các biện pháp răn đe để ngăn chặn phá rừng. Theo bà Alison Hore, nhà nghiên cứu thuộc tổ chức phân tích chính trị Chatham House, để có thể thực hiện được cam kết, các nhà lãnh đạo cần có tiến trình mang tính toàn diện, khuôn khổ pháp lý công bằng cũng như làm việc với các doanh nghiệp người bản địa. Hôm thứ Hai, ngày 1 tháng 11, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh COP26 rằng năm 2070 là mục tiêu để đất nước của ông đạt được mức phát thải carbon ròng bằng không, chậm hơn 2 thập kỷ so với cảnh báo của các nhà khoa học. Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi mới đây tuyên bố năm 2070 là mục tiêu để đất nước của ông đạt được mức phát thải carbon ròng bằng không, chậm hơn 2 thập kỷ so với cảnh báo của các nhà khoa học. Ông Modi nói với các nhà lãnh đạo thế giới tại COP26 rằng Ấn Độ sẽ tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo trong cơ cấu năng lượng của mình từ khoảng 38% năm ngoái lên 50% vào năm 2030. Một quan chức COP hoan nghênh cam kết năm 2030 nhưng bày tỏ sự ngạc nhiên trước mục tiêu 2070, vượt quá mục tiêu phát thải bằng không của Trung Quốc đặt ra là năm 2060. Quan chức giấu tên cho biết có hy vọng Ấn Độ có thể đưa mục tiêu năm 2070 về phía trước. Tuần trước, Ấn Độ hiện là quốc gia phát thải khí nhà kính lớn thứ 3 thế giới sau Trung Quốc và Mỹ, đã từ chối lời kêu gọi công bố mục tiêu phát thải carbon ròng bằng không. Một thông tin liên quan đến Trung Quốc, thưa quý vị, vì tin rằng một chiếc đầu tròn sẽ đẹp hơn, thế là nhiều bậc phụ huynh nước này đã liên tục tìm kiếm những thiết bị thần kỳ có tác dụng chỉnh sửa hình dáng xương đầu của trẻ trên các diễn đàn mạng, và có nhiều người đã đưa con đi chỉnh hình đầu từ khi mới 3 tháng tuổi. Tại Trung Quốc, vì tin rằng đầu tròn sẽ đẹp, các bậc phụ huynh ở nước này bắt đầu tìm cách nắn đầu tròn cho con từ tuổi sơ sinh vì họ cho rằng xương của trẻ sơ sinh mềm hơn và dễ nắn hơn. Một trong những cách phổ biến là dùng một khuôn thạch cao giống như mũ bảo hiểm đeo suốt ngày cho trẻ. Theo một câu chuyện của một bà mẹ được đăng tải trên mạng thu hút nhiều tương tác trong 9 tháng vừa qua, cô đã đưa con mình đi chỉnh đầu bất chấp bị nhiều người trong gia đình phản đối. Trong câu chuyện thì cô kể chi tiết con đường mà con gái 7 tháng tuổi của mình đã trải qua. Vì bé thích nằm ngửa khi ngủ, đầu có xu hướng phẳng và bè ra. Người mẹ đã cố gắng cho con ngủ nghiêng nhưng không hiệu quả. Trước khi thì người mẹ đưa con đến một phòng khám địa phương để đặt riêng một thiết bị chỉnh đầu. Các nhân viên phòng khám bọc đầu bé trong nhiều lớp thạch cao, sau đó tạo khuôn vừa đầu bé. Khuôn được thiết kế để em bé đeo suốt cả ngày nhằm định hình đầu và có thể tháo ra. Khi bị cộng đồng mạng phản đối dữ dội, người mẹ bảo vệ quan điểm: "Tôi nghĩ đội khuôn cho đầu cũng giống như người ta đeo niềng răng, chỉ là chỉnh sửa một bộ phận cơ thể và làm cho nó đẹp hơn mà thôi." Trào lưu này hiện vẫn đang gây tranh cãi dữ dội ở Trung Quốc, nhưng đa số là phản đối.
Theo thông báo mới nhất từ phía chính phủ Trung Quốc, nước này sẽ tăng cường nỗ lực giảm lượng ngũ cốc thất thoát khi thu hoạch và thực phẩm bị lãng phí trong nhà bếp trên toàn quốc. Thông báo này là một phần trong kế hoạch lớn hơn nhằm tăng cường bảo vệ an ninh lương thực ở nước này. Năm ngoái, Trung Quốc đã phát động chiến dịch lớn nhằm chống lãng phí lương thực trong bối cảnh lo ngại về an ninh lương thực khi đại dịch Covid-19 xảy ra. Mới đây, thì chính phủ Trung Quốc tiếp tục cho biết, nước này sẽ tăng cường nỗ lực giảm lượng ngũ cốc thất thoát khi thu hoạch và thực phẩm bị lãng phí trong nhà bếp trên toàn quốc. Thông báo này là một phần trong kế hoạch lớn hơn nhằm tăng cường bảo vệ an ninh lương thực ở nước này. Những nỗ lực này cho tới nay đã ghi nhận được những kết quả hữu hình, tuy nhiên vẫn cần nhiều việc cần làm để xây dựng hệ thống an ninh lương thực quốc gia chất lượng cao, hiệu quả hơn và bền vững hơn. Kế hoạch mới của Trung Quốc đề xuất có các tiêu chuẩn hạt giống cao hơn, công nghệ mới trong trồng trọt và máy thu hoạch thông minh hiệu quả. Bắc Kinh cũng sẽ bắt đầu cung cấp trợ cấp cho thiết bị sấy ngũ cốc để giảm thất thoát sau thu hoạch. Một thông tin về thể thao thưa quý vị, chỉ hơn một ngày sau trận thua đậm 0-3 trước Man United tại giải Ngoại hạng Anh, ban lãnh đạo của câu lạc bộ Tottenham đã đưa ra quyết định chính thức sa thải huấn luyện viên Nuno Santo. Trong bài đăng trên trang chủ của mình, câu lạc bộ Tottenham Hotspur nêu rõ: "Chúng tôi hôm nay muốn thông báo rằng huấn luyện viên Nuno Santo cùng ban huấn luyện gồm Castro, Babos và Diaz đã kết thúc nhiệm vụ." Giám đốc bóng đá của câu lạc bộ Tottenham Hotspur, Fabio Paratici cũng đưa ra một thông điệp sau đó rằng: "Tôi biết Nuno Santo và ban huấn luyện Tôi biết ông Nuno và ban huấn luyện khát khao thành công đến giường nào. Tôi rất tiếc vì chúng tôi phải đưa ra quyết định này. Huấn luyện viên Nuno Santo là một quý ông thực thụ và sẽ luôn được chào đón ở đây. Chúng tôi cảm ơn ông ấy vì tất cả." Theo nguồn tin, câu lạc bộ Tottenham Hotspur đã chiêu mộ thành công ông Antonio Conte đảm nhiệm vị trí huấn luyện viên trưởng thay cho ông Nuno Santo. Huấn luyện viên Nuno Santo bắt đầu dẫn dắt Tottenham Hotspur từ mùa hè vừa qua. Chiến lược gia người Bồ Đào Nha có khởi đầu như mơ với 3 trận toàn thắng trong 3 vòng đấu đầu tiên tại Ngoại hạng Anh. Tuy nhiên, mọi thứ dần trở nên tệ hại khi Tottenham Hotspur nhận thất bại liên tục, mới nhất là trận thua thảm 0-3 trước câu lạc bộ Manchester United. Chuyển sang một thông tin về không gian thưa quý vị, bầu trời trong xanh của sa mạc Atacama, khu cằn của Chile là nơi yêu thích của những người yêu thích việc nghiên cứu vũ trụ. Tuy nhiên giờ đây thì các chuyên gia đang muốn phát hiện tìm kiếm sự sống trên các hành tinh khác bằng một kính viễn vọng khổng lồ mới. Đó chính là kính viễn vọng Magellan, hay còn được gọi là GMT, một dự án có trị giá 1,8 tỷ đô la và theo các chuyên gia nó sẽ có độ phân giải cao gấp 10 lần so với kính viễn vọng Hubble. GMT cũng sẽ nghiên cứu về cái gọi là năng lượng tối, một lực vũ trụ được cho là đang thúc đẩy sự giãn nở gia tốc của vũ trụ. Kính thiên văn mới này dự kiến sẽ bắt đầu hoạt động vào cuối năm 2029. Người dân thủ đô Port-au-Prince của đảo quốc Haiti đã tổ chức nghi lễ cúng tổ tiên tưởng nhớ những người thân đã mất trong một nghi lễ nhiều màu sắc nhưng không kém phần linh thiêng vào những ngày đầu tháng 11 này. Vào ngày của người chết, người dân thủ đô Port-au-Prince của Haiti đã thực hiện nghi lễ voodoo ở các nghĩa trang trong thành phố nhằm tưởng nhớ những người thân đã khuất của họ. Âm nhạc và khiêu vũ là những thứ không thể thiếu trong nghi thức giao tiếp với Gede, linh hồn mà người dân Haiti đã cầu nguyện. Thần chết Gede có ý nghĩa rất lớn trong cuộc sống của chúng tôi. Những người mẹ, người cha, người ông của chúng tôi trở thành vong linh sau khi chết. Cứ vào ngày 1 tháng 11 hàng năm, chúng tôi sẽ cúng cho họ cà phê, ngô và đậu phộng. Nghi lễ này chính là cách thức giúp chúng tôi kết nối với họ. Khác với các quốc gia trên khắp châu Mỹ, Latin và Caribe, người dân Haiti vẫn kỷ niệm ngày của người chết với nghi lễ voodoo, một tín ngưỡng lâu đời xuất phát từ đức tin của người dân Benin, châu Phi. Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi câu chuyện của cô Mona Al-Khurasit. Cô ấy đã yêu thích súng từ khi là một cô gái trẻ. 5 năm trước, cô đã biến niềm đam mê ấy thành công việc của mình khi được chính phủ cấp phép để trở thành một nữ huấn luyện viên bắn súng chuyên nghiệp đầu tiên ở nước này. Cô Mona Al-Khurasit đã yêu thích súng từ khi cô là một cô gái trẻ. 5 năm trước thì cô đã biến niềm đam mê ấy thành công việc của chính mình khi được chính phủ cấp phép để trở thành một nữ huấn luyện viên bắn súng chuyên nghiệp đầu tiên ở Ả Rập Saudi. Người phụ nữ 36 tuổi này hiện dạy bắn súng tại trường bắn Top Gun ở Riyadh, ngày càng nhiều phụ nữ tham gia lớp học của cô. Cô Kurat nói, tôi rất vui khi được thực hành đam mê và sở thích của mình với tư cách là một huấn luyện viên. Hy vọng rằng tôi có thể chia sẻ kinh nghiệm của mình với các cô gái Ả Rập Saudi để khuyến khích họ bước vào lĩnh vực khó khăn mà trước đây chỉ dành cho nam giới.
Kukurat là một trong những nhà triển lãm tại triển lãm Saudi Fun Country and Hunting, một triển lãm hàng năm ở Riyadh nhằm mục đích giới thiệu các nhà sản xuất chuyên về vũ khí săn bắn. Các nhà triển lãm trưng bày súng lục, súng bắn tia, súng săn và vũ khí bán tự động, cũng như đồ dùng săn bắn. Du khách có giấy phép sử dụng súng có thể mua vũ khí tại triển lãm. Thái độ đối với phụ nữ đã ngày càng thay đổi tại nước này trong những năm gần đây. Phụ nữ ngày càng có được sự phát triển ổn định trong lực lượng lao động bằng cách đảm nhận công việc trong nhiều ngành nghề khác nhau. Vào cuối tháng 10 vừa qua, thì các nhà khảo cổ đã khai quật nhà máy ép rượu công nghiệp lâu đời nhất ở miền Bắc Lưỡng Hà, có niên đại hơn 2.700 năm. Và cũng thật tình cờ rằng sự phát hiện này lại trùng hợp với thời điểm gia tăng mạnh mẽ nhu cầu về rượu trong giới tinh hoa của đế quốc cầm quyền Assyria. Theo Reuters, các nhà khảo cổ Iraq đã khai quật nhà máy ép rượu công nghiệp lâu đời nhất ở miền Bắc Lưỡng Hà có niên đại hơn 2.700 năm. Phát hiện này trùng hợp với thời điểm gia tăng mạnh mẽ nhu cầu về rượu trong giới tinh hoa của đế quốc cầm quyền Assyria. Assyria là một trong những đế chế sớm nhất trên thế giới nằm ở phía bắc của Lưỡng Hà, phần lớn lãnh thổ của Iraq và các phần đất thuộc Iran, Kuwait, Syria và Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay. Theo ông Daniel Morandi Buonacosi, giáo sư khảo cổ học Cận Đông tại Đại học Udine của Ý cho biết, đây là một phát hiện khảo cổ học khá độc đáo, lần đầu tiên ở miền Bắc Lưỡng Hà. Các nhà khảo cổ học có thể xác định được một khu vực sản xuất rượu thuộc dự án khảo cổ Nineveh ở khu vực Kurdistan của Iraq, được khai quật tại địa điểm khảo cổ Khanis, gần tỉnh Duhok, miền Bắc Iraq. Giá trị của khám phá nằm ở một phần trong bối cảnh lịch sử của nó. Kính thưa quý vị, một cuộc thi vừa thú vị vừa lạ lùng mới đây đã được tổ chức tại Mỹ. Tại đây thì những người tham gia sẽ lặn dưới nước để khắc bí ngô. Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu về cuộc thi hết sức thú vị này quý vị nhé. Hàng chục thợ lặn đã lặn xuống biển ở ngoài khơi Key Largo thuộc bang Florida, nước Mỹ, cùng với quả bí ngô và dụng cụ điêu khắc để tranh tài trong cuộc thi chạm khắc bí ngô dưới nước. Điều thử thách những ứng viên không chỉ là việc phải thở và giữ cho mình dưới làn nước sâu, mà còn phải giữ cho quả bí ngô không bị dòng nước trôi đi trong khi khắc. Giành chiến thắng trong cuộc thi khắc bí ngô dưới nước năm nay là thí sinh San Edismo đến từ bang Florida, với một dụng cụ khác là một chú cá mập băng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm, theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.